Vâng, kính chào các bác anh chị và các bạn. Thì đáng lẽ ra thì hôm nay cũng chưa đến cái phần giới thiệu về thông kinh lạc ở trong cái chương trình sức khỏe rất đẹp không dùng thuốc này. Nhưng mà thực sự là có rất nhiều các bác anh chị dùng quá nhiều. Có người còn nhắn tin rất cụ thể này, tóm lại là anh định chữa bệnh bằng cách nào. Thì tôi rất tiếc là đã có những câu hỏi như vậy. Bởi vì tôi đã nói rồi, ở đây không phải một phương pháp chữa bệnh mà nó là 5 phương pháp, bao gồm kết hợp là ngăn chặn độc tố vào cơ thể con người cũng là chữa bệnh, ăn uống theo ngũ hành âm dương cũng là chữa bệnh, tập dưỡng sinh tại nhà, tại phòng của mình ngủ đấy cũng là chữa bệnh, tự chữa tâm bệnh, điều chỉnh cảm xúc cũng là chữa bệnh. Và những cái này từ đầu đến giờ là giới thiệu cả rồi. Chỉ còn mỗi một cái nữa là phương pháp thông kinh lạc là chưa giới thiệu. Thì 4 cái này là tự cô bác anh chị tự chữa được. Tôi đã giới thiệu thật kỹ rồi. Nhưng mà tôi không hiểu là ở đây cô bác anh chị xem video hiểu như thế nào, hay là do cái cách trình bày của tôi nó chưa được rõ ràng. Nếu mà đúng là chưa được rõ ràng là tôi xin lỗi. Còn tôi cũng cố gắng hết sức để mà trình bày thật cụ thể để các bác anh chị hiểu được là chữa bệnh không nhất thiết cứ phải đến bệnh viện mới là chữa bệnh, mà hàng ngày hàng giờ, từng giây từng phút, từ giấc ngủ, miếng ăn, uống nước, tất cả mọi thứ sinh hoạt hàng ngày đều là chữa bệnh. Phải giác ngộ được như thế thì mới khỏe được. Nó là phải sống giờ nào là chữa bệnh giờ đó, chứ không phải cứ tiêm thuốc, uống thuốc, đến viện nằm châm cứu, hay là xoa bóp bấm huyệt, hay là uống thuốc nam Tây Bắc mới là chữa bệnh đâu. Người bác sĩ giỏi nhất phải nằm trong chính bản thân chúng ta, chứ không phải nằm trong bệnh viện. Tôi mong rằng là các bác chị hiểu cái điều đó. Nên từ cái việc tự tập dưỡng sinh cho đến suy nghĩ tích cực cũng đang chữa bệnh đấy ạ. Ăn uống theo ngũ hành âm dương cũng đang chữa bệnh đấy ạ, chứ không phải là cứ đến viện mới là chữa bệnh đâu. Tôi nói rồi, ngăn chặn độc tố được vào cơ thể chúng ta là được 25%. Chúng ta tự chữa được tâm bệnh, điều chỉnh cảm xúc, trong đó kể cả là giao tiếp thành công cũng là chữa bệnh, 25% nữa. Tập được bài dưỡng sinh chữa bệnh ngay tại nhà của ta, 15% nữa. Đấy, 15% nữa, 65%. Ăn uống theo ngũ hành âm dương tự có bác anh chị sắp xếp lấy. Ăn uống làm sao theo cái cách hướng dẫn tôi đã hướng dẫn rồi đấy. Đâu là âm, đâu là dương, tự sắp xếp món ăn cho mình cũng được 15% nữa rồi. Còn lại thông kinh lạc nó chỉ có 25% thôi. Đừng trông cậy cả vào thông kinh lạc. Đừng muốn có 100% sức khỏe thì đừng tất cả chỉ trông chạy vào có mỗi 25% chữa bệnh, chữa thế bệnh này. Mà ta xác định là cô bác anh chị phải tự làm lấy 75%. Còn không hiểu, không quan niệm sai về sức khỏe, cứ phải là bác sĩ mới chữa được bệnh, mình không tự chữa cho mình thì không bao giờ có sức khỏe trọn vẹn đâu ạ. Tôi nói thật như thế. Đấy, cứ thử xem có đúng không. Các anh chị đã chữa đủ cách rồi đúng không ạ? Đi khắp các bệnh viện rồi, về đâu lại vào đấy chữa mãi rồi. Thế thì bây giờ phải có cái quan niệm khác đi, chứ cứ cái quan niệm cũ mà muốn có kết quả mới làm sao có được. Đấy. Thì hôm nay là cái phần thông kinh lạc thì đây chỉ giới thiệu trên cơ sở lý thuyết, còn thực hành thì phải cầm tay chỉ việc. Chứ còn ở như trên cái video này thì tôi không thể nào giới thiệu thực hành được, bởi vì chả ai họ đồng ý cho quay khi làm cho họ cả. Không người nào họ đồng ý cho quay để làm cho họ cả, để mà làm video cả. Cho nên là ở đây chỉ giới thiệu được lý thuyết của các anh chị thôi. Còn ai thực sự muốn học cái môn thực hành này, trong đó có cả kiểm tra sức khỏe, rồi là thực hành kể cả chữa tại gốc, chữa lâu dài và giảm đau tại chỗ, giảm đau tức thời,
hay là kiểm tra tư vấn sức khỏe, massage thông kinh lạc, massage vừa sức khỏe vừa body vừa thư giãn, thì cũng phải cầm tay chỉ việc. Cái đó là thực tế thì mới được, bởi vì chữa bệnh cho người nó không phải chuyện đùa, là cầm tay chỉ việc. Còn đây tôi giới thiệu lý thuyết, tất nhiên nếu là người thông minh thì thông qua lý thuyết này cũng làm được, tôi nói thật như thế. Nếu là người đam mê thực sự, người mà không đam mê thực sự thì có khi là học nhiều lần cũng không làm được. Vẫn là quan điểm chịu khó thì khó chịu, không chịu khó sẽ khó chịu. Thế thì ở như cái phần thông kinh lạc này nó rất dài lắm, không đâu. Nên là mong cô bác anh chị mà đã để ý được cái phần sốt ruột, mà mong được cái phần này, cũng đề nghị nhiều. Tôi đáng lẽ là còn nó phải ít nhất là chục cái video nữa thì đến cái phần này. Phần này sẽ là phần cuối cùng, nhưng mà nhiều người dục quá thì tôi cũng thấy sốt ruột lây và tôi làm cái video này trước, còn đang còn một số cái nữa làm sau. Đấy. Thế thì muốn thông kinh lạc được thì trước tiên là phải hiểu được kinh lạc là gì cái đã. Kinh lạc là gì cái đã. Thế thì vẫn là cái câu nói của các cụ ta ngàn đời nay là kinh lạc không thông sinh bách bệnh, mà kinh lạc thông suốt thì bách bệnh tiêu tan. Ngay cả ông tổ người nhi Việt Nam ta là cụ Hải Thượng Lãn Đông Lê Hữu Trác đã từng nói là phải dùng thuốc để chữa khỏi bệnh là hạ sách, còn không dùng thuốc mà chữa khỏi bệnh được, chăm sóc được sức khỏe mới là thượng sách. Bởi vì cơ thể ta là bộ máy sinh học rất hiện đại, nó đã có đủ hết chức năng rồi, chỉ cần cái chức năng hoạt động hoàn chỉnh là con người ta không có bệnh, con người ta sinh ra không phải để uống thuốc. Vậy thì kinh lạc là gì mà nó là kỳ diệu vậy? Nó đã không tốn tiền, đã không có phản ứng phụ, đã không tạo ra kháng thuốc, cũng không làm cho cơ thể lười đi, không làm cho cái bộ máy này nó lười đi. Đông y tin rằng các kinh lạc là những đường dẫn khí của cơ thể, cũng như các mạch máu dẫn truyền máu trong cơ thể người, và các kinh lạc liên kết các tạng phủ lại với nhau, trải rộng khắp cơ thể. Tạng phủ là nơi cư ngụ của linh hồn. Đông y giảng rằng thần ngụ tại tim, hồn ngụ tại gan, trí ngụ tại thận, phách ngụ tại phổi và ý ngụ tại tỳ. Sự điều khiển và sự vận động của kinh lạc không chỉ ảnh hưởng đến cơ thể mà còn ảnh hưởng đến cả tinh thần của con người. Khi tinh thần phục hồi thì thể xác cũng phục hồi theo. Tinh thần cũng là vật chất, chẳng qua nó ở dạng siêu hình hay là vô hình và tinh vi hơn. Bởi vậy Đông y quan niệm tinh khí thần là ba báu vật tam bảo của sinh mệnh, và người muốn điều trị bệnh phải hiểu được tận gốc, trị từ tâm. Thì Hoa Đà đã nói rồi, hạ sách là dưỡng thân, trung sách là dưỡng khí, thượng sách là dưỡng tâm. Tâm mới là vấn đề sinh ra mọi nguồn gốc của bệnh và cũng là nơi chữa bệnh. Cho nên quan điểm tôi trước sau như một là không chữa tâm bệnh thì đừng chữa thể bệnh, phải chữa tâm bệnh trước. Thế tinh gồm các tinh tiên thiên do cha mẹ sinh ra, và hậu thiên do ăn uống hít thở, và vào hệ thống kinh lạc sẽ chuyển hóa thành khí và năng lực nội sinh. Thần là trạng thái cao nhất của năng lực nội sinh, mà khi mà khí được vận chuyển lưu thông khắp vòng chu thiên, nó có thể so sánh chức năng như vòng tuần hoàn máu. Mặt khác, trong cơ thể con người chúng ta có tới 90% gen ngủ yên theo thời gian, và nó chỉ hoạt động khi nào não ra lệnh. Thật tiếc khi 90% này bị lãng phí theo năm tháng mà lại bỏ tiền ra để gánh thêm các tác dụng phụ. Từ cổ chí kim, các kiến thức về kinh lạc hàng ngàn năm nay vô cùng phong phú và đa dạng, thậm chí có chỗ còn chồng chéo nhau. Nhưng nhìn chung tất cả các tài liệu đều thống nhất coi kinh lạc là hệ thống mạng lưới thúc đẩy tuần hoàn, vận hành khí huyết nuôi cơ thể và đào thải độc tố ra ngoài, từ cơ thể ra bên ngoài. Tuy vậy, đến thời điểm hiện nay vẫn chưa có tài liệu nào phẫu thuật chứng minh kinh lạc. Đấy. Có những cái tài liệu còn nói rằng là không có kinh lạc.
Cho nên tất cả chỉ kiểm chứng bằng thực tế, bằng kết quả trị bệnh mang lại. Và nếu đem ra trình bày thì phải chi phí quá nhiều thời gian để nghiên cứu của độc giả, ảnh hưởng đến thời gian nghiên cứu thực hành trị bệnh. Nên ở những cái phần này chúng tôi chỉ xin chủ yếu nêu cụ thể mô tả về tác dụng của 12 đường kinh và cái cách thực hành trên 12 đường kinh, và trong đó là có 2 mạch nhâm đốc, thì nó là tất cả 14 đường kinh mạch. 14 đường kinh mạch chính nó liên quan trực tiếp đến việc phục hồi lục phủ ngũ tạng. Còn các con đường lạc và đường sơn sẽ xin giới thiệu ở phần Patsa Body sau. Thế thì tóm lại nói vậy, kinh lạc là cái gì? Thì kinh là đường dọc, sợi thẳng, là đường chính, đi thông mọi chỗ. Còn lạc là đan lưới, là những nhánh phân ra từ kinh. Thế nhưng mà tất cả các huyệt thì đều nằm trên đường kinh, gần như nó nằm ở những cái điểm giao nhau giữa đường kinh và đường lạc. Đường kinh là đi dọc, đường lạc là đi ngang. Đường lạc sẽ nối từ đường kinh đi ngang ra đến lục phủ ngũ tạng. Và cái điểm giao nhau giữa đường kinh với đường lạc chính là huyệt. Như vậy, một điều lạc quan đánh giá, ai cũng hiểu một điều là thông được tất cả các đường kinh là thông được tất cả các huyệt. Đấy. Còn thông được tất cả các huyệt chưa chắc đã thông được đường kinh, nhưng thông được đường kinh chắc chắn thông được toàn bộ huyệt. Đó là cái quan điểm rõ ràng thì không thể chối cãi được. Thế đường kinh lạc làm thành một mạng lưới nối tiếp chằng chịt phân bố khắp toàn thân. Kinh lạc liên kết các tạng phủ, các tổ chức lại với nhau thành một chỉnh thể thống nhất. Đấy. Thế nhưng mà vẫn chưa nói kinh lạc là cái gì. Thế thì năm 1986, bác sĩ Jan Kaoliji và các nhà khoa học tại viện Nike đã chụp hình được các đường kinh lạc bằng một máy điện tử đặc biệt. Các nhà khoa học tiêm vào một số huyệt một loại dung dịch tên nick, một loại hóa chất có tính phóng xạ. Máy ảnh này bắt được những tia gamma phát ra từ chất này. Qua đó người ta thấy sau khi tiêm vào các huyệt dung dịch Titanic nói trên đã lan tỏa theo đường kinh, phần nào trùng hợp với các đường kinh được miêu tả trong sách, trong các tài liệu, trong các sơ đồ. Đấy. Trong các sách châm cứu. Ngược lại, nếu tiêm vào một điểm trên cơ bắp hoặc trên vị trí không có huyệt thì nó lại tụ lại một chỗ mà không lan tỏa được. Đáng chú ý nhất là các nhà khoa học đã xác định được rằng đường kinh châm cứu mà ảnh chụp được nó không tương ứng với mạch máu, nó không tương ứng với đường dây thần kinh, nó cũng không tương ứng với đường gân. Đấy. Cho nên là có một số người nói là kinh lạc là đường lưu thông khí huyết, là sai đấy. Khí là oxy, huyết là máu, khoáng chất. Nói thế là sai. Mà thông kinh lạc để thúc đẩy quá trình vận hành lưu thông thì còn nghe được. Còn thông kinh lạc, còn nói là kinh lạc là đường vận hành khí huyết là nói sai. Đấy, nó như thế này. Thế thì tóm lại đường kinh nó là cái gì? Nó không phải gân, không phải thần kinh, nó không phải mạch máu, không phải động mạch, tĩnh mạch, mạch mạch, thì nó là cái gì? Mà trong cái ấn vào huyệt thì ta lại có cảm giác căng nhất tức buồn. Đẩy vào trong đường kinh, đẩy khi thông kinh lạc, đẩy vào đường kinh thì ta thấy là riêng cái vị trí đường kinh nó khác hẳn luôn. Từ cái người đẩy, từ cái người làm thao tác cho đến cái người được làm thao tác đều với cảm giác khác hẳn so với các vị trí khác. Và đặc biệt hiệu quả chữa bệnh thì rất rõ rệt, không thể chối cãi được. Đấy. Thế thì có một điều là thế này này. Tất cả các loại sách cũ, quan niệm cũ thì đều nghĩ rằng trong cơ thể chúng ta chỉ có tinh, thần, khí. Hay nói cách khác là chỉ quan tâm đến khí huyết. Mà gần như trước, tài liệu cũ trước là không ai quan tâm đến điện.
không ai quan tâm đến nhân điện. Và mãi đến sau này thì mới có những người chứng minh được, nghiên cứu được và chứng minh bằng thực tế được là điện mới là vấn đề quan trọng. Kinh lạc chính là cái đường điện cảm ứng, cảm biến nối liền tất cả các hệ thần kinh, hệ tuần hoàn, tất cả các tuyến giáp, tuyến yên, tất cả lục phủ ngũ tạng. Và trong cái thời buổi bây giờ mà các vị biết là nếu như thông tin liên lạc mà đứt, không có thông tin liên lạc thì mọi thứ đều không hoạt động được, nhất là cái thời 4.0 này. Cho nên thông tin liên lạc là vô cùng quan trọng. Đành rằng là máu, động mạch, tĩnh mạch, mao mạch vận chuyển máu đến nuôi cơ thể, vận chuyển khí huyết đến nuôi cơ thể. Nhưng vấn đề là cái lượng máu cần phải vận chuyển bao nhiêu, vận chuyển máu có những chất gì, vận chuyển đến đâu, vận chuyển đến gan thì những chất gì, rồi đến tim thì những chất gì, có điều hành đúng được hay không, đủ tiêu chuẩn được hay không, đủ định lượng hay không, thì phải phụ thuộc vào hệ thân, phải phụ thuộc vào hệ thống thông tin, truyền tin chính xác thì mới vận chuyển chính xác được, nếu không lại gây rối loạn. Cho nên đường thông tin này là đầu mối của tất cả các đường khác. Nó thúc đẩy được quá trình tiêu hóa hấp thu, nó thúc đẩy được quá trình vận hành khí huyết trong nuôi cơ thể, nó thúc đẩy được quá trình đào thải độc tố ra bên ngoài. Từ vấn đề cảm nhận cảm xúc, điều chỉnh tất cả mọi hoạt động của cơ thể con người, kể cả giao cảm, kể cả thần kinh giao cảm, thần kinh phó giao cảm, đều từ cái hệ thống thông tin này mà ra. Thế nhưng mà tại sao hệ thống thông tin nó lại tắc? Bởi vì hệ thống thông tin này nó phải được chạy theo đường điện của nó, mà trong đường điện của nó thì cấu tạo của nó lại là vô số các nhà máy phát điện bằng các nguyên tử, bằng các tế bào. Thế thì nếu như dòng điện nội sinh rối loạn, dọc cái tuyến đấy nó bị rối loạn thì nó sinh ra tắc nghẽn. Mà rối loạn thì có cái gì đâu đơn giản, chỉ cần rối loạn cái dòng điện nội sinh giữa proton dương và electron âm, chỉ cần rối loạn cái dòng điện đó thôi là coi như đoạn dây điện đó bị đứt, bị tắc nghẽn, không lưu thông được, mọi thông tin bị chấm dứt. Thế ta thông được cái đường điện đó ra, ta phục hồi được cái dòng điện hấp dẫn của nó, phục hồi được cái điện giải của nó, thì nó là hoạt động bình thường, nó lại thông tin, nó lại báo cáo, nó lại nhận lệnh, nó lại phát lệnh được. Thế đâu, là mọi hoạt động là trở lại như cũ. Đấy, nó là như vậy. Cho nên khi nắn vào đường kinh, các vị biết liền. Như tôi bây giờ là tôi lần theo đường kinh của bệnh nhân là tôi không phải nhìn nữa. Đúng, tôi không phải nhìn nữa rồi. Cảm giác ở đầu ngón tay này rất chính xác. Cả một cái bắp thế này, chỗ nào có đường kinh nó căng hẳn này, nó căng hẳn này. Còn chỗ nào không có đường kinh nó bình thường. Và khi ấn vào cái đường kinh ấy, thì cái người được ấn ấy, người ta có cảm giác khác hẳn này, dễ chịu hẳn này. Còn ấn vào cái chỗ khác nó chỉ có đau thôi, nó rõ ràng. Cho nên làm sai không ta biết liền. Các vị làm cho người ta, làm đúng làm sai người ta biết hết. Vì ấn vào đường kinh nó khác hẳn, cảm giác nó khác hẳn. Còn ấn sai đường kinh nó biết hẳn, nó biết ngay lập tức. Thế nó không giống như ấn huyệt đâu. Ấn huyệt cảm giác nó vẫn khác so với việc ấn vào đường kinh. Đấy. Các vị cứ thử xem thì biết. Cho nên là cái việc dạy về thực hành đường kinh này cực kỳ công phu, cẩn thận, chứ không phải không. Không có là các vị ra đi làm chữa bệnh cho người ta là bị người ta nói cho ngay. Hôm qua anh làm khác, này anh làm khác, tôi nói ngay. Đấy, như thế. Cho nên là sau này thì biết được. Thế thì nói như vậy thì cái thông kinh lạc bây giờ nó có khác gì với lại cái việc xoa bóp bấm huyệt thông kinh lạc từ xưa đến nay? Thì thực ra là
Từ xưa đến nay tôi cũng xin nói lại một chút là cái bấm huyệt ấy, thì nó là xoa bóp bấm huyệt, nó là xu thế trị bệnh, không dùng thuốc hiệu quả, được lựa chọn. Thế nhưng mà bấm huyệt là liệu pháp sử dụng đôi bàn tay và các ngón như mô tay, gốc bàn tay, đốt ngón tay, lòng bàn tay, tác động vào các vị trí các huyệt trên cơ thể để khi tạo ra huyệt được kích thích, tác động, kích hoạt khả năng tổ chức phục hồi chữa lành thông qua hệ thống kinh lạc. Theo Tổ chức Nghiên cứu Y tế Thế giới, cơ thể có 108 đạo huyệt, 72 huyệt cơ bản, 36 huyệt quan trọng, nối liền 12 đường kinh và 8 mạch kinh kỳ. Huyệt, kinh mạch và tạng phủ có mối liên hệ mật thiết với nhau. Bấm huyệt là tác động đến da thịt, hệ thống thần kinh, mạch máu, cơ quan thụ cảm, làm xuất hiện những thay đổi về thần kinh, nội tiết, thể dịch, từ đó tăng khả năng lưu thông khí huyết, sản sinh hormone endorphin, giảm đau nội sinh, giảm đau theo tiết đoạn thần kinh, giãn cơ và đạt được mục đích trị bệnh. Đấy là bấm huyệt là như vậy. Đấy, tóm tắt là bấm huyệt là như vậy. Thế còn thông kinh lạc nó là cái gì? Thông kinh lạc nó là cái gì? Và tác dụng của nó ra làm sao? Thì tác dụng của phương pháp thông kinh lạc ở lục phủ ngũ tạng thì mọi bệnh nội thương đều do chức năng lục phủ ngũ tạng suy yếu mà sinh ra. Các chức năng này suy yếu lại do hệ thống kinh lạc liên quan đến các cơ quan lục phủ ngũ tạng tắc nghẽn. Vì vậy, các tạng phủ có liên quan mật thiết đến các đường kinh lạc ngay từ tên gọi. Ví dụ túc thiếu âm thận là chức năng liên quan đến thận. Đấy. Thế thì ở thông kinh lạc ấy, thì nó cũng gần như châm cứu ở cái chỗ nguyên tắc, có nguyên tắc bổ tả. Thế thì nguyên tắc bổ là gì mà nguyên tắc tả là gì? Bổ là đi theo đường kinh. Đấy, đi theo hướng đi của đường kinh. Đấy, ví dụ như này, cái đường thận kinh, đường thận kinh này nó đi từ dưới huyệt dũng tuyển, bàn chân nó đi lên, lên, thì ta sẽ làm từ dưới ta làm lên, nó gọi là bổ. Còn tả là ngược lại. Đấy. Thế thì cái nguyên tắc bổ tả của nó là nó sẽ chi tiết ở như sau, nhưng mà thần kinh thì hệ kinh lạc đặc điểm là về mặt luận bệnh và thao tác. Ở đây chủ yếu cái phần này ta chỉ nói về luận bệnh và thao tác thôi. Nên sau khi tìm hiểu kỹ phần sau thấu đáo về phần này, vì đây là cái phần này ta làm trước rồi. Tất cả các triệu chứng sốt hoặc đau trước tiên phải xác định nguyên nhân của các bệnh đó phụ thuộc vào phủ tạng nào, liên quan đến đường kinh nào, vị trí đau nằm ở trên đường kinh nào, để có thể vận dụng âm dương bổ tả hợp lý. Ví dụ đau nửa đầu, vị trí đau nằm trên đường kinh, đường đỡm kinh thuộc đường kinh dương. Như vậy nhưng lại có hiện tượng dưới chân lạnh, vậy thì âm hư sinh rối loạn dương trước tiên, nên tác động khí kinh âm. Đường kinh âm có liên quan nhiều đến đỡm và gan kinh, nhưng lại xác định xem đau nửa đầu ở bên nào, trái hay phải. Đấy, nó còn như thế này. Trái là dương mà phải là âm. Vậy hãy bổ sung gan kinh trước, nhưng nên tìm âm dương của gan kinh, đường kinh chân trái, và dương là dương trong âm, đường gan kinh bên phải là âm trong âm. Vậy nếu đau nửa đầu bên trái thì làm chân trái trước và ngược lại. Xong việc khách quan mới đến việc chủ quan, tức là đến lúc tác động đỡm kinh. Đỡm kinh là đường kinh dương, có hướng đi từ trên đầu xuống chân, ta tạm coi như là từ A đến B. Hướng đi của nó từ A xuống B. Như ta đã biết, A vốn là dương, B vốn là âm. Nếu hiện tượng tại điểm đau nằm ở vị trí A thì nên tác động kinh lạc ở điểm đau, nghĩa là vị trí A, tháo gỡ tắc nghẽn cho A phẩy. Đỡm kinh có hai đường, trái là dương, phải là âm. Nếu đau trái thì tác động đỡm kinh phải trước. Tương tự như vậy, tất cả các điểm đau trên người đều xác định vị trí và đường kinh liên quan để tìm ra các tác động đúng đắn.
Đấy, đó là cái vấn đề là bổ tán như vậy. Thì các tạng phủ có triệu chứng mãn tính thì dùng phép bổ. Bổ là đi theo hướng đi của đường kinh. Bổ là vận hành theo tương sinh của ngũ hành. Tương sinh của ngũ hành có nghĩa là cái gì? Có nghĩa là ví dụ như là ở đây là mộc sinh hỏa, hỏa sinh thổ, thổ sinh kim, kim sinh thủy, thủy lại sinh mộc, tức là tương sinh theo cái chiều của nó. Chẳng hạn như ví dụ bổ, muốn bổ tim thì đầu tiên là phục hồi gan, vì gan là mộc, mộc là sinh hỏa, tim mạch là hỏa mà, nên là đó cũng là một cách bổ. Đấy, nó là như vậy. Theo ngũ hành là như vậy. Ví dụ gan yếu đã lâu, theo ngũ hành thì gan thuộc mộc, thận thuộc thủy, thủy lại sinh mộc, có nghĩa là ta muốn gan khỏe thì phải giúp thận khỏe trước. Bởi gan thận đồng nguyên, hai tạng này có chức năng thải độc và tương hỗ mật thiết. Đường gan kinh lại thuộc kinh âm, có hướng từ dưới chân lên đến mạn sườn, nếu bổ thì phải theo thao tác từ dưới chân đi lên. Tuy nhiên nếu trên nóng, dưới lạnh cũng cần phải bổ kinh âm trước, mới kéo dương thăng quá đà về lại với âm. Đó là dương âm nó không giữ được dương thì để cho dương nó thăng quá đi, nó phát sốt lên. Đấy. Còn tả thì sao? Tả thì ngược lại với bổ, dành cho các bệnh mới phát sinh. Tả đi ngược hướng đi của đường kinh, kích thích mạnh, đau bên này thì làm bên kia trước, day ấn mạnh, nhanh tay. Đấy, là như vậy. Và tả thì cũng ngược theo chiều kim đồng hồ, ngược lại thế này. Nếu căn cứ theo ngũ hành thì cũng ngược lại như này. Về nguyên tắc âm dương thì trong âm có dương mà trong dương có âm. Âm dương muốn thống nhất, bình hòa sẽ có sự hòa quyện và cân bằng, cũng như vợ chồng hòa thuận thì khó xa nhau. Vì vậy nên chú ý thân nhiệt và cảm giác của người bệnh. Ví dụ chân lạnh đầu nóng nghĩa là thủy là thủy hỏa có khoảng cách xa tách biệt, như nửa dưới là âm không giữ được hỏa của dương. Để cho hỏa của dương thăng thoát cần bổ âm ngay để giữ hỏa và dương kéo lôi về với âm. Ví dụ dưới chân nóng, ví dụ dưới nóng trên lạnh, âm dương nghịch khí, ví như vợ quá quát lộng hành, chồng nhu nhược yếu đuối, làm cho không khí trong nhà âm dương đảo lộn, cần bổ sung dương, tăng năng lực của các đỉnh kinh dương để dương phát huy chức năng của mình. Ví như người chồng phát huy sức mạnh chứng tỏ tài năng để vợ không dám coi thường và lộn đô lộn đáo nữa. Trong trường hợp này cũng cần chú ý âm ứ trệ, uất kết rồi bộc phát bất thường, cần chú ý để tháo gỡ âm mới mong cân bằng. Nguyên tắc âm dương là như vậy. Và ở đây thì cũng có những cái cần phải tránh trong quá trình làm kinh lạc, chứ không phải là lúc nào cũng làm cả. Thì cái này là cái đặc biệt chú ý là các cái trường hợp chống chỉ định. Một là là phụ nữ có thai và đang có tháng, phụ nữ đến tháng. Hai là người đã uống rượu. Và tôi nói luôn là đối với phương pháp mà chữa bệnh mà không dùng thuốc này, nó yêu cầu một cái thái độ của người bệnh rất là khắt khe, nghiêm túc. Cho nên tôi khuyên cô bác anh chị, dù là chữa cho mình hay chữa cho người khác, mà những ai mà đã hút thuốc lá và uống rượu thì đừng chữa. Bởi vì cô chữa không được đâu, vì đã thua ngay từ trong ý thức rồi, không thể được đâu. Đừng chữa, chữa không có kết quả. Vì bản thân cái người đó họ chưa muốn chữa cho họ, họ đang còn muốn hút thuốc, họ không vượt qua được khả năng, được bản thân của họ. Kẻ thù lớn nhất là chính mình. Một bên là sức khỏe, một bên là tài sản quý giá nhất, một bên là sự sống, với một bên là điếu thuốc. Mà họ chưa coi trọng được cái sức khỏe, chưa coi trọng được cái quý giá nhất này, không bằng cái điếu thuốc thì không chữa được đâu. Ý thức như vậy không thể chữa được. Thế có những người là người nhà họ nhờ mãi mới dẫn đến nhờ tôi kiểm tra sức khỏe. Họ vừa ngồi xuống họ bảo là thôi bác xem nào, bác chữa gì chữa, nhưng mà nói gì nói, nhưng mà đừng bắt em bỏ thuốc. Bỏ thôi tí bác về luôn đi, tôi không cần phải kiểm tra nữa, bác về luôn đi. Bác nói thế rồi thì thôi không cần kiểm tra. Bởi vì cái phương pháp này
chữa là phải chữa cho những người có ý thức tốt về sức khỏe, quan niệm đúng về sức khỏe, và nói không thể bỏ được rượu được thuốc thì thôi đừng chữa nữa. Thì rượu thuốc có độc hại như thế nào thì ở như các phần trước tôi đã giới thiệu rồi. Đấy, quan điểm nên rõ ràng như vậy, khỏi mất thời gian của nhau. Đó là thế. Trường hợp nữa là C là quá mệt mỏi. Quá mệt mỏi thì thôi, tác động vào nó người ta không chịu được đâu. Rồi trường hợp quá yếu cũng không được làm. Đặc biệt trường hợp huyết áp không ổn định thì phải điều chỉnh huyết áp. Thì trong cái bài tập dưỡng sinh chữa bệnh tôi có chỉ hướng dẫn cái động tác điều chỉnh huyết áp rồi, thì các bác anh chị lục lại cái phần đó để tìm cái cách điều chỉnh huyết áp. Huyết áp tăng thì làm thế nào, huyết áp xuống, huyết áp hạ thì làm thế nào, huyết áp tụt thì làm thế nào, nó có hết như các phần trước rồi. Đấy. Cho nên là tôi nói rồi, những ai mà không xem kỹ video, không hiểu hết video thì tốt nhất là đừng có theo cái phương pháp này. Đây là trường hợp nữa là trường hợp mới chấn thương, hoặc là chấn thương đang đóng đinh, đang bó bột thì ít nhất nó phải sau được 6 tháng thì mới được làm về phương pháp kinh lạc này. Trường hợp nữa là bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối, thì cái ra xưa nay là có nhiều người nói rằng là người ung thư không nên làm kinh lạc, chỉ sợ dây vào là không may người ta phúc người ta đến đó thôi, người ta tận số rồi, không may là họa, vì cứ nghĩ rằng là ung thư là tử hình. Thế nhưng mà quan điểm của tôi ấy, thì thôi các vị cứ tránh đi, chứ còn tôi thì tôi đã nhận nhiều là trường hợp ung thư rồi, tôi không sợ. Bởi vì bản chất của ung thư ta phải hiểu. Về cơ bản ung thư trong cơ thể con người ta là bị axit nhiều hơn kiềm ấy. Mà axit gọi là axit nội sinh, tự diễn biến. Nên mình điều chỉnh những cái lượng kiềm trong cơ thể, điều chỉnh những cái thang pH cho họ cái đã. Để sau đó cái thang pH nó ổn định được rồi, quá trình phát triển từ tế bào gốc tự do lên đến phôi tế bào đồng dạng, rồi lên tế bào trưởng thành, nó gặp thuận lợi, nó được phát triển trong môi trường kiềm là cơ thể người ta đã khỏe là một phần. Sau đó thực ra cái việc mà ung thư phát triển thành tăng axit lên, một phần là do viêm nhiễm, do tắc nghẽn, do tăng nhiệt, do rối loạn điện giải, do tăng axit mà sinh ra. Cho nên thực ra thông kinh lạc là rất tốt chứ không phải không, nhưng mà nhiều người không dám làm, bởi vì rủi ro nó cao quá, nó như vậy. Cho nên tốt nhất là các vị cứ tránh đi. Còn khi đã làm thì phải có cam kết cụ thể. Thế còn người ung thư mà cứu được bằng phương pháp thông kinh lạc rất tốt, tôi nói thật đấy, chứ phải không đâu. Nhưng mà sợ thì cứ tránh đi, không sao cả. Trường hợp nữa là các bệnh ngoài da, các bệnh truyền nhiễm, thì nên cho người ta xử lý hết cái bệnh ngoài da đấy. Chứ bệnh ngoài da thực ra cũng do lục phủ ngũ tạng mà sinh ra thôi. Lục phủ ngũ tạng yếu thì sinh ra bệnh ngoài da, chứ không mấy khi không phải là do lở loét bên ngoài là nhiều. Kể cả các vị mà dẫm chân lội vào cái nước mà có cất vịt, mà nếu như cơ lục phủ ngũ tạng các vị tốt, đường vệ khí tốt thì các vị cũng không bị ngứa nữa, cũng do bên trong mà sinh ra thôi. Nên có điều bây giờ người ta đang ngứa như thế thì thôi cứ tránh đi cho lành, đúng không ạ? Thế. Cho nên là về cơ bản nó là như vậy. Thì bắt đầu ở đây tôi sẽ giới thiệu cái phần là trực diện. Điều trị theo phương pháp thông kinh lạc trực diện. Thận yếu, thận thì thông thận kinh, gan yếu, gan thông gan kinh. Đấy là chưa nói đến tương sinh theo ngũ hành thì lại làm mộc, muốn chữa thận, muốn chữa thủy thì phục hồi kim trước, muốn chữa mộc phục hồi thủy trước. Tức là muốn chữa gan thì phục hồi thận trước, muốn chữa tim mạch thì phục hồi gan trước. Đấy, đó là theo cái nguyên tắc tương sinh của bổ. Để cái đó nó là một vế, cái đó để căn cứ là để mà lên phác đồ để làm cái gì trước cái gì sau, và làm được phương pháp đó rất tốt. Nhưng mà cái đó là phải thật hiểu, còn trước mắt cứ trực diện là cái đã. Thế thì trực diện trước tiên là nghiên cứu về tạng thận. Thì thận nó là bản chất, thận có những chức năng như sau: thận tàng tinh, hóa khí,
thúc đẩy quá trình phát dục, thận tàng tinh sinh tủy, hóa huyết. Rối loạn chức năng này thì dẫn đến là gầy, sút cân, rối loạn kinh nguyệt, lãnh cảm, vô sinh, di tinh, mộng tinh, liệt dương. Thận lại có gốc tiên thiên, có tính di chuyển. Rối loạn chức năng này dẫn đến đời trước có bệnh gì thì truyền nhiễm cho đời sau bệnh đó. Thận chủ về thủy, tức là đưa tân dịch hấp thu phân bố lên toàn cơ thể, đưa trọc dịch bài tiết ra ngoài. Rối loạn chức năng này dẫn đến phù thủng, tiểu nhiều mồ hôi. Thế là có một số người là bảo là thận của anh kém đấy nhá, mà không, tôi đi tiểu vẫn bình thường, thận tôi tốt. Chả hiểu gì. Thận nó có nhiều chức năng. Cái vị mà chờ đến cái máy nó siêu âm nó phát hiện ra các vị viêm thận, các vị suy thận rồi thì lúc bây giờ là giai đoạn cuối cùng của cuộc đời rồi, của bệnh rồi. Còn phải làm sao phát hiện được thận nó yếu chức năng. Nó 11 chức năng của nó yếu cái chức năng gì? Tôi nói thật, tôi chỉ nhìn thấy các vị ngồi, các vị lắc cái cổ, tôi đã biết các vị là tháo sống cổ. Chức năng chủ về cốt của thận kém rồi. Chắc chắn là chức năng chủ về cốt của thận kém, và răng cũng kém rồi, xương kém rồi. Đấy là do chức năng chủ về cốt của thận kém. Nhưng nếu các vị đi khám thận thì có đến tại thời điểm đó và đến 5 năm sau thận chưa có triệu chứng gì. Nhưng mà yếu chức năng chủ về cốt của thận thì đã yếu rồi, nó mới sinh ra như vậy, sinh ra thoái hóa rồi xương. Phải hiểu như thế này. Cứ bảo tôi đi khám thận nó chưa việc gì, quan niệm thế sai lầm lắm. Thận chủ nạp khí, phế chủ hô, thận chủ hấp. Rối loạn chức năng này dẫn đến biểu hiện thở nhanh, thở nông, khó thở thì hít vào, vận động thì gây khó thở. Đấy, nó như vậy này. Đấy, thận này. Thận chủ hỏa, trong âm có dương. Rối loạn chức năng này dẫn đến lạnh trong người, tay chân lạnh, người không có sức lực. Thận chủ kỹ xảo, rối loạn chức năng này dẫn đến không khéo, các động tác tinh vi khéo léo. Tôi nói cái người nào viết cái chữ thôi là tôi đã biết thận khỏe hay yếu chức năng này rồi. Thận chủ cốt tủy, rối loạn chức năng này dẫn đến đau nhức trong xương, còi xương chậm lớn, răng kém. Đây là còn thêm cả thoái hóa nữa, thoái hóa xương nữa, là cũng từ cái chức năng này mà ra. Thận chủ tiền, âm, hậu âm. Thận giữ chức năng tàng bế. Thận chủ chữ tàng, tức là khái quát cao độ công năng sinh lý của thận, thể hiện tác dụng của thận ở dưới nhiều phương diện. Tàng tinh, chủ thủy, nạp khí, giữ thai. Rối loạn dẫn đến khó thở, mệt mỏi, tiểu nhiều, mồ hôi chảy ra như tắm. Đấy. Thế nên bây giờ muốn chữa thận thì sao? Thận tàng tinh, rối loạn dẫn đến yếu đuối, chưa đến chợ hết tiền, thiếu ý chí, bạc nhược. Mối liên quan giữa các tạng thận với sự sợ hãi. Những vùng cơ thể liên quan đến thận, quan hệ thận bàng quang với các tạng khác, tâm, tỳ, can, phế. Đấy, nó liên quan cả tâm cả tỳ. Tâm là tim, tỳ là lách, can là gan, phế là phổi. Tóm lại, khi mà đã muốn chữa thận thì không thể bỏ qua được các cái tạng như là tim, như là lách, như là gan, như là phổi được. Chứ không phải là thận yếu chữa mình thận không ổn đâu. Đấy. Tạng thận có liên quan đến chức năng cơ bản của cơ thể như di chuyển, sinh dục, miễn dưỡng, thần kinh, nội tiết và những biểu hiện chú dưỡng về hoạt động sinh dục, rối loạn điện giải, hoạt động nội tiết. Thế thì tất cả các chức năng này yếu, biểu hiện ra các vị biết được mình bị cái gì, chứng tỏ là yếu thận. Thế thì bây giờ thận đã yếu, bây giờ muốn phục hồi lại thận thì làm sao? Tôi nói này, thận yếu mà bây giờ các vị phục hồi thận bằng cách uống bất kỳ một cái gì vào để bổ thận thì thận đều phải lọc. Kể cả uống nhiều nước quá, thận cũng phải lọc nhiều quá, thận càng yếu đi. Trong khi đó, các cụ ta xưa nay vẫn nói rất là không bao giờ rời vào quan điểm là kinh lạc thông suốt, bách bệnh tan. Giờ ông tổ ngành y lại nói là gì? Không dùng thuốc mà chữa được bệnh mới là thượng sách. Vậy thì tạng thận có đường thận kinh, tại sao ta không thông đường thận kinh ra trước rồi uống gì uống, đúng không ạ? Đấy, cơ thể con người ta nhiều khi là gì? Ở trên thì hấp thu kém,
ở giữa thì gan chuyển hóa kém, xuống dưới thận lọc lại không giữ lại được, để lọt tài nguyên ra ngoài. Mà cứ tìm cái gì tốt để uống vào, uống có tác dụng gì đâu, càng làm cơ thể mệt ra, lại càng làm cơ thể ta thành cái bãi rác, đúng không? Thế bây giờ phục hồi chức năng, hấp thu trước đi, sau đó chuyển hóa tốt đi, khi lọc thì giữ lại được, rồi uống gì uống là có phải không tốt không? Đấy. Thế thì mô tả đường kinh ấy, thì nó có cái cái sơ đồ rồi. Cái sơ đồ của nó thì là tôi đã có video trong sơ đồ. Ở đây tôi vẫn nói qua một chút là đường kinh của túc sĩ âm thận ấy, thì nó bắt đầu từ huyệt dũng tuyển ở bàn chân, qua huyệt tam âm giao, chạy dọc theo đường bụng chân, lấy từ ngoài ra vào bụng chân một thốn lên đến huyệt hội âm, xong đi song song với nhâm mạch, ngang ra mỗi bên một thốn, và lên đến huyệt u môn thì rẽ ngang sang mỗi bên 1/3, và phần ngực từ chính giữa ngực sang mỗi bên, ngang sang bên nách, chạy song song với nhâm mạch thẳng lên đến huyệt du phủ, giáp xương mỏ ác thì dừng lại. Đấy, cái huyệt hội âm thì nó nằm như bên trên hậu môn 1 phân. Thì cái đường thận kinh đã mô tả ở đây. Nhìn đây thì cái vị khó hiểu lắm, sơ đồ khó hiểu lắm. Nó phải có video, thì trong cái kênh video YouTube của tôi nó có video rồi. Đấy. Về thao tác ấy, thì trước tiên là phải đo huyết áp. Tôi khuyên là đã đụng đến kinh lạc và đo huyết áp, và gần như học trò của tôi, những người nào mà hành cái nghề này ấy, thì phải đo huyết áp hết. Không có cái đoạn để như thế mà làm đâu. Tất cả mọi người đều phải đo huyết áp, kể cả làm cho bản thân mình cũng phải đo huyết áp, nhất định như vậy như thế. Đấy. Và chỉ làm thì huyết áp ổn định thôi. Cái phần mà điều chỉnh huyết áp không ổn định thì nó có rồi, như trong cái phần cái bài tập dưỡng sinh rồi. Sau đó cái là phải đặt la bàn, la kinh, đặt la bàn, xác định được cái hướng thiên y của cái người đó, đầu giường quay về đâu. Chứ không thể nói câu chuyện mà tại sao lại có cái hướng thiên y này. Tôi đã có phần giới thiệu về cái này rồi, về con người ta tại sao lại nằm ngủ là cần phải chọn hướng để nằm ngủ, và khi điều trị kinh lạc cũng phải chọn hướng để điều trị kinh lạc, chứ không thể ai cũng nằm như ai được. Cái này là nhất định. Ai đã học cái này môn rồi của tôi là phải làm được cái việc đó, phải biết làm được cái việc đó. Tôi chỉ bảo đến nơi đến chốn, phải làm được cái việc đó. Đấy. Sau này căn cứ vào vị trí các đường kinh trong video, rồi lấy bút định vị đường kinh. Các vị chưa quen, lúc đầu mới học thì chưa quen, thì sẽ phải lấy bút để định vị. Còn như tôi bây giờ là quen lắm rồi, không cần phải định vị nữa, mà tôi chả nhìn vào cơ thể họ tôi vẫn lần ra được đường kinh. Sau đó một cái là thì xoa rượu gừng lên dọc đường kinh. Thì tôi khuyên là thế này, các vị thì sẽ có nhiều các loại sản phẩm. Khi mà các vị làm, các vị mở trung tâm thì có nhiều người mang sản phẩm đến để chào lắm. Nhưng mà tôi khuyên là đối với người Việt Nam này thì sinh khương, tức là gừng tươi, cạo vỏ, rửa sạch, xong xay ra ngâm với rượu tốt, xoa lên dọc đường kinh là tốt nhất, lành nhất, không có chất bảo quản, không có chất phụ gia. Rồi sau đó đến cái động tác mà đẩy đường kinh thì dùng dầu dừa tự nấu lấy, tự làm lấy, không có chất bảo quản, không có chất phụ gia là tốt nhất. Còn tôi không khuyên dùng các sản phẩm khác. Còn ai mà tự làm các sản phẩm khác thì tự chịu. Tôi không có sản phẩm nên làm lấy, mà làm cho cây nhà lá vườn cho nó tốt, cho nó tự nhiên. Đấy. Sau đó bắt đầu dùng, sau khi xoa rượu gừng rồi thì dùng ngón tay day trực tiếp vào đường kinh theo hướng kim đồng hồ, cứ mỗi điểm day 5 cái, xuôi theo chiều kim đồng hồ, và dịch dần ngón tay đi, không được bỏ sót một đoạn nào hết, dọc đường kinh xay hết toàn bộ, không được bỏ sót. Đấy. Mỗi lần day ngón tay di chuyển không được lớn quá cái kích thước bằng cái đầu ngón tay, chuyển dịch dần, làm sao mà không nhấc. Nghĩa là trong suốt quá trình cái đường kinh đó, các vị có cái cảm giác như là mình đang ấn huyệt liên tục, đang day huyệt liên tục. Bởi vì tôi nghĩ thế này, vì quá trình điều trị đã kinh nghiệm qua nhiều bệnh nhân tôi biết rồi. Các vị thử tưởng tượng bây giờ, ví dụ đường phế kinh nó đi từ đây,
ta đi dọc cánh tay xuống huyệt, xuống cái chân tay cái này. Bây giờ nếu như ta chỉ có châm một huyệt, hai huyệt, xuống đến khúc trạch rồi xuống đến ta châm huyệt này, ta bấm huyệt này, ta bấm huyệt này, ta châm huyệt này, ta châm huyệt này, mà cả một cái đoạn này ta không làm gì cả, thì có thông được kinh không? Đã gọi là thông kinh hay thông lạc, kinh lạc thông suốt bách bệnh tàng, thì đã gọi như vậy rồi thì thông thì phải thông hết toàn bộ đường kinh như thế này, phải không? Tại sao lại châm huyệt này mà không châm cả cái đoạn này, không thông cả cái đoạn này? Tôi nhớ là bác Nguyễn Tài Thu, bác còn dùng cái kim bằng tre, bác xuyên từ huyệt ấn đường lại ra tận phong phủ đằng sau không? Thông kinh thì phải thông như vậy, phải không ạ? Chứ thông huyệt này mà cả đoạn đường kinh này không thông thì có thông được không? Chẳng qua chỉ có kích thích vào cái huyệt này để tiết ra hormone endorphin, giảm đau tại chỗ, chứ chưa phải là thông kinh lạc. Cho nên tôi mong muốn là các vị thông kinh lạc thì thông hết toàn bộ đường kinh, đừng có bỏ lên tí nào vào, thông hết. Đoạn nào nó quá nhạy cảm thì thôi bỏ, còn càng thông được hết đường kinh càng tốt. Đấy, quan điểm rõ ràng như vậy, không úp mở cái gì cả. Sau khi day ấn hết được toàn bộ đường kinh rồi thì các vị tiến hành xoa dầu dừa lên và bắt đầu đẩy để cho chuyển đi nhé. Đẩy sâu ở trong chứ không phải đẩy ngoài da đâu, đẩy sâu ở trong đường kinh ấy, chứ không phải đẩy bên ngoài da làm sớt da đâu. Đẩy ấn sâu nó khác. Và dầu dừa thì đừng có xoa nhiều, xoa đoạn một thôi, không có nó lại gặp phải người phế kém, xoa xong nó khô da luôn, nó khô đến phí đi. Xong đó là đẩy thật kỹ, xoa dầu dừa đẩy thật kỹ, và cuối cùng là bài khí, tất cả đều bài xuôi 5 lần cho tôi, đừng có bài 3 lần, bài 5 lần. Bài khí phải bài dứt điểm, bám sát bàn tay vào da, bài 5 lần. Đấy, về thao tác của đường kinh nó chỉ có 3 cái thao tác như vậy thôi. Nhưng mà để làm cho đúng được thì tôi thấy là gần như những người học thông minh nhất của tôi ấy, mà cái người đã từng làm thầy thông kinh lạc 5-6 năm rồi, thì phải mất 3 tháng thực hành thì tôi mới ưng ý. Còn nói vậy thôi, chứ tôi thấy chưa người nào mà học xong cái mà làm thử cái tôi ưng ý được. Tôi nói thật đấy, mà làm đúng được, chứ không phải chuyện đùa đâu. Đấy. Thì như tôi là tôi muốn dạy cho mọi người là không những làm cho bản thân mình mà làm cho người khác, mà còn tự làm cho mình nữa. Thì muốn làm được cho mình thì 10 đầu ngón tay là phải có lực. Thì như tôi bây giờ tôi chống 10 đầu ngón tay, chúng tôi nhấc cái mông lên là chống cả ngày không mỏi luôn. Không tin ai không tin thì cứ thử xem, tôi chống cho mà xem, không bao giờ không mỏi luôn. Nhưng các vị chống trong cái video của tôi, trong cái kênh của tôi có cái bài tập chống đấy, tôi đã hướng dẫn rồi, các vị cứ tập đi. Tập được cái đó thì biết làm cho mình, ít nhất là chống được 1 tiếng đồng hồ thì mới làm cho mình được. Còn không chống được thì đừng mong chữa bệnh cho mình, đừng mong tự chữa bệnh cho mình. Đấy, cái gì về cái thận nó là như vậy, thận là như vậy. Rồi đến tạng tỳ thì về thao tác nhá, tất cả 12 đường kinh đều thao tác giống như vừa rồi, giống như vậy hết, nhớ là như vậy, không phải nói lại nữa. Người đã hiểu thì nói 1 lần cũng hiểu, còn người không hỏi hiểu thì nói đến 1000 lần cũng hiểu. Cho nên tôi chỉ nhắc cách thao tác như vậy thôi. Sẽ có người, tôi biết sau video này sẽ có người tự mày mò tự làm được. Còn ai không mày mò được thì tổ chức lại mấy người lại với nhau, nhất là 2 vợ chồng cùng học, tôi đến tôi hướng dẫn, để học tự chữa cho mình và tự trong nhà chữa cho nhau. Bởi vì đường kinh làm cần phải làm từng giờ, tôi nói ví dụ như đường phế kinh nó vận hành thải độc từ 3 đến 5 giờ sáng, mà ông để 6 giờ sáng ông làm vứt đi luôn, chả có tác dụng đâu. Tôi nói thật, đừng có bảo là thông kinh lạc giỏi lắm. Bởi vì nếu như 6 giờ các vị mới làm thì 3 giờ ngày hôm sau nó mới thải ra. Và với độc tố bây giờ, với chất bảo quản bây giờ, với hormone tăng trưởng bây giờ, với khí hậu nhiệt độ bây giờ,
thì các vị làm xong nó lại đồng cứng lại, nó lại bó lại, nó không thải ra được đâu. Làm chỉ có hư kinh lạc của người ta thôi. Cho nên đừng làm sau giờ, hãy cố làm trước giờ. Hiểu được cái chỗ này. Thế nào là làm sau giờ, thế nào là làm trước giờ, phải hiểu được. Bây giờ là đến cái tạng tỳ. Tỳ hay còn gọi là lá lách. Thì tỳ chính là cái chức năng mà cái tạng tỳ là chức năng là vận hóa thủy cốc, rối loạn dẫn đến đầy bụng, chướng bụng, chậm tiêu, tiêu chảy, đi phân sống. Đấy, bị cái bệnh này thì xử lý đường tỳ kinh ấy. Tỳ chủ vận hóa thủy thấp, rối loạn dẫn đến phù thủng, cổ chướng, đàm ẩm. Cổ chướng, đàm ẩm, trong người nó trì trệ, rồi là bắt đầu là đờm xanh ở cổ, khạc nhổ. Đấy. Tỳ sinh huyết, rối loạn dẫn đến thiếu máu, ít kinh, vô kinh. Các vị nhớ nhé. Thế thì bây giờ muốn cho kinh nó thông suốt thì chăm sóc cái tỳ đi, có gì đâu. Tỳ thống nhiếp huyết, rối loạn dẫn đến xuất huyết dưới da, rong kinh, rong huyết. Đấy, nó còn thế đấy, chứ không phải không đâu. Tỳ chủ tứ chi, rối loạn dẫn đến nuy chứng. Tỳ chủ cơ nhục, rối loạn dẫn đến bắp tay bắp chân mềm nhũn. Cho nên là cái người mà tỳ yếu á, tôi nhìn mặt tôi cũng phát hiện ra, bởi vì tỳ yếu thì các cái hai bên là nó chảy xệ xuống. Thì cái nguyên lý trong cơ thể của người ta là trong cơ thể 60% là nước mà. Thì nước thì chảy xuôi từ trên xuống dưới, lại còn theo lực hút của trái đất nó hút xuống nữa. Thế thì nó chảy xuôi xuống. Nó xuôi xuống thì cái người nào cái mặt người ta chảy xệ xuống thì người đấy chắc chắn là tỳ yếu rồi. Ta nhìn vào ta tưởng là phúc hậu, nhưng mà không phải. Cái người tỳ yếu rất hay quên. Và nhìn cái mặt không cần phải đụng vào người họ cũng biết là chân tay họ mềm, tèo tóp, mềm nhũn. Chắc chắn là như thế. Nhìn là biết tỳ yếu rồi. Tỳ vinh nhuận ra môi, rối loạn dẫn đến môi nhợt nhạt, môi thâm, môi khô. Đấy. Điều này xảy ra tôi mới nhớ lại là thế này. Bây giờ đi ra đường, nhất là Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, 100% chị em nhà mình là môi như môi cá chảy. Làm sao? Bởi vì môi thâm môi khô. Môi thâm môi khô là do cái tỳ nó yếu. Đáng lẽ ra muốn cho cái môi nó tươi, nó mềm thì phục hồi lại cái tỳ đi. Cái tỳ nó khỏe, cái môi nó tươi tắn, nó mềm, thằng nào hôn phát nhớ suốt đời. Đằng này lại không làm như vậy, lại đi xăm môi, tô son vào, đưa độc tố chì vào cơ thể nó không ra được. Và cuối cùng làm hư gan, hư thận, hư tỳ, thì môi lại càng khô, môi lại càng thâm. Đụng vào nó thô, nó rát, hôn cái kể cái ốc luôn. Lúc đến gặp người yêu thì 2 dép, lúc về còn có 1 dép. Bởi vì hôn phải cái môi xăm. Thế mà cứ đua nhau xăm. Tôi xem cái ảnh con gái Bill Gates là người giàu thứ 2 thế giới, mà cô ấy không nhuộm tóc, không xăm môi, không đeo vòng gì ở tai luôn. Người ta vẫn đẹp, người ta vẫn duyên dáng. Đấy, xem lại nhá, cần phải xem lại. Tôi nói ra cái điều này rất nhiều người ghét, rất nhiều người phật ý, nhưng mà xem lại đi, vì sức khỏe quý vị chứ không phải vì tôi. Vì sức khỏe quý vị thôi, chứ không phải vì tôi. Các vị xăm hôm nay, ngày mai các vị càng tàn lụi nhanh. Nghe không tùy. Cái việc tôi nói là tôi nói, còn phúc của mỗi người, nó đến với mỗi người là do mỗi người cảm nhận, do nhận thức của mỗi người. Như vậy, mối liên quan giữa các chức năng tỳ với sự suy nghĩ. Tóm lại, chức năng của tỳ có liên quan mật thiết với các chức năng tiêu hóa trong cơ thể. Những biểu hiện chủ yếu khi tỳ bị rối loạn công năng dẫn đến của tiêu hóa, thiếu máu, xuất huyết. Đấy, chức năng tỳ. Thì thông đường tỳ kinh như thế nào thì nó có cái sơ đồ rồi. Đây, sơ đồ đây. Nó đi từ ngón chân cái đây. Rồi cũng đo huyết áp, rồi cũng làm thao tác giống hệt như thế. Thì ở trong kênh YouTube của tôi này có video hướng dẫn rất cụ thể, chứ còn nhìn ảnh thì các vị rất là khó. Nhưng mà nhìn video thì các vị
rất là dễ. Sau đó bây giờ ta nói đến tạng gan. Đông y gọi là can. Các bệnh về gan, các cái suy yếu, biểu hiện suy yếu của gan như sau. Gan chủ sơ tiết, chịu trách nhiệm về điều đạn khí cơ của toàn thân, có liên quan đến trạng thái tâm lý cơ thể, rối loạn dẫn đến bực dọc, dễ nổi giận, dễ cáu gắt. Mối liên quan giữa gan với giận dữ, gan chủ thịnh nộ, nộ khí thương gan. Gan yếu thì nóng giận, nhưng mà nóng giận nhiều cũng hư gan, bởi vì gan nó có chức năng chủ về cảm xúc. Cho nên cái người chỉ cần biểu hiện cái phong cách họ nói là đã biết gan ở mức độ nào, dễ thôi. Và cái vùng phản xạ của gan nằm ở trên này, cái mũi này. Nếu nhìn nó biết thôi, so sánh phong cách của họ và nhìn cái vị trí này là biết gan ở mức độ nào. Còn gan âm hay gan dương nữa cơ thì các vị xem kỹ lại kênh YouTube, các vị sẽ biết là gan tổn thương âm hay dương thì các vị sẽ biết. Đấy. Gan tàng hồn, gan thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu, duy trì vận hành khí huyết, điều tiết công năng trao đổi thủy dịch, điều tiết công năng sinh dục của cơ thể, rối loạn dẫn đến rối loạn cảm xúc, bực dọc, cáu gắt, nổi giận. Đấy. Gan chủ mưu lược, rối loạn dẫn đến khó tập trung suy nghĩ, phán đoán thiếu chính xác. Cho nên những người nào 23 giờ đến 3 giờ sáng mà không ngủ thì gan mật hư thì rất dễ mắc lừa. Gan chủ mưu lược, mật chủ quyết đoán, đờm chủ quyết đoán. Đấy. Gan chủ về gân, thể hiện ở móng tay móng chân. Nếu chức năng này rối loạn dẫn đến co duỗi khó khăn, co giật động kinh, móng tay móng chân nhợt nhạt. Đấy. Khô, mềm yếu, dễ gãy. Và gan chủ về gân nhé, nó còn một cái nữa là dẫn đến trên bảo dưới không nghe. Trên cô bác anh chị mà muốn phục hồi lại, làm sao để trên bảo cấp dưới nghe thì phải phục hồi ngay lập tức đường gan kinh để phục hồi lại gan. Kể cả cái vấn đề là đĩa đệm kém, vấn đề các khớp kém cũng phải phục hồi lại gan, chứ không phải không đâu. Gan chủ về gân ở đây nó tiết ra collagen, không phải chuyện đùa. Gan tàng huyết, rối loạn dẫn đến khó ngủ, ngủ không yên. Đấy, thế mà bây giờ nhiều người là người ta đau đầu là bấm ở trên đầu rồi người ta một lúc xong rồi bảo khỏi rồi đấy, chưa làm gì đến gan cả, chưa đụng gì vào gan, chưa tác động gì đến tường gan kinh cả, bấm mấy huyệt trên đầu thấy họ đỡ cái bảo khỏi rồi đấy, đang chữa ngọn đấy. Bản chất muốn khỏi được cái bệnh đau đầu, trước tiên nó phải phục hồi được chức năng tàng huyết của gan đã, không ạ? Mà thế nào là tàng huyết? Tức là máu sau khi lọc cái thận xong, bổ sung khí vào xong thì gan bắt đầu bổ sung khoáng chất. Gan là nhà máy sản xuất ra khoáng chất thì phải bổ sung vào máu. Máu phải đủ khoáng chất, đảm bảo độ co giãn, đảm bảo độ nhớt thì máu mới lên não được. Chứ nếu không đảm bảo độ co giãn, huyết áp không ổn định, không đảm bảo độ nhớt, máu không lên được não cơ, chứ không phải chuyện đùa. Rồi bắt đầu lại đi chữa tim mạch. Tôi nói nhiều khi có những người huyết áp thụt thò, sáng 140, chiều 250, mà tôi chỉ chăm sóc có mỗi đường gan kinh thôi là huyết áp nó ổn định. Vì nó bổ sung khoáng chất vào máu đủ, cái máu nó lưu thông tốt, cái máu nó lưu thông tốt, gan nó bổ sung khoáng chất đủ, nó còn tiêu được cái mỡ trong máu thôi, nó không bị tắc nghẽn động mạch nữa, đảm bảo độ co giãn này, đảm bảo độ nhớt này, giải phóng được mỡ trong máu này, giải phóng được mỡ trong gan này. Huyết áp tự nó ổn định thôi, cái gì đâu. Còn đi uống thuốc huyết áp tôi nói uống cả đời luôn. Đấy. Gan nó còn khai khiếu ra mắt, rối loạn dẫn đến thị lực giảm, quáng gà, đau mắt đỏ. Gan kinh đeo vào vùng cơ thể liên quan đến hông, sườn, bộ phận sinh dục, đỉnh đầu. Bệnh lý tạng gan thường xuất hiện những triệu chứng đau vùng hông, sườn, đau đầu, vùng đỉnh. Bệnh lý bộ phận sinh dục như đau bụng kinh, bế kinh. Gan tàng huyết, máu sau khi nạp khí ở thận
sẽ về gan để gan bổ sung khoáng chất. Chức năng này rối loạn dẫn đến khó ngủ và ngủ không yên. Đấy, thế đấy, tất cả những cái chức năng mà muốn hết được cái bệnh đấy thì chăm sóc được gan kinh, thế thôi. Thao tác cũng như vậy. Rồi, bây giờ đến nặng tâm. Tâm hay còn gọi là tim. Thì đường tâm kinh ấy, nó có hai đường. Một đường tâm bảo. Bảo là áo, bảo là động mạch vành. Tâm thiếu âm quân chủ thuộc hành hỏa. Tâm là vua, là chủ các tạng khác. Tâm là chủ thần minh. Rối loạn dẫn đến mất ý thức, rối loạn dẫn đến hồi hộp, hoảng sợ, mất ngủ, nói chán, hôn mê, cười không nghỉ, cứ bả thả, đánh cho ông cười, chửi cho ông cười. Đấy. Tâm chủ huyết mạch, vân nhuận ra mặt, trung tiêu bẩm tụ khí, giữ lại chất dịch. Tâm khí biến hóa, chất dịch ra huyết. Rối loạn dẫn đến mặt nhợt nhạt, tái tím hoặc không tươi tắn. Tâm khai khiếu ra lưỡi, đặc biệt là đầu lưỡi, rối loạn dẫn đến lưỡi đỏ, lưỡi nhợt nhạt, lưỡi tím. Nhìn người ta cứ hay bỏ thè lưỡi là người ta nhìn biết bệnh vì tim thôi. Thì đấy, nhìn vào đầu lưỡi ra biểu hiện như thế. Mối liên quan giữa tâm và sự vui mừng, rối loạn dẫn đến mừng vô cớ, cười nói huyên thuyên. Nhiều ông đi qua thấy nhân viên có lấy tay cái vỗ cái, người đấy tim yếu đấy. Đã thế là còn trưa là cứ rủ nhau đi ngủ trưa, tim lại càng yếu thêm. Vì 11 đến 13 giờ trưa là cái giờ mà tâm nó âm tâm nó vận hành thải độc, giờ đó vẫn phải nghỉ để lại rủ nhau đi để vui vẻ, cho nên là tâm nó hư đi. Người có bệnh tim là phải tránh những cái việc đấy. Tâm có tâm bảo và ngoại bảo. Ngoại tà muốn xâm nhập vào tâm phải ảnh hưởng qua tâm bảo trước. Chức năng tâm bảo dẫn đến tổn thương chức năng của tâm. Đấy. Thì đường âm tâm nó có sơ đồ rồi nhá. Các vị cứ đi theo cái sơ đồ đó. Sơ đồ như trong đường kinh mà đây tôi có cái đường link của nó đây. Đường link này các vị không có được đâu. Mà gõ như này thì nó rất khó. Tốt nhất là vào cái kênh YouTube của tôi, cái kênh mà sức khỏe tốt đẹp không dùng thuốc, tìm cái đường âm tâm nó ra cái đường này. Và tiếp theo nữa là cái đường của tim, nữa là đường tâm bảo, vận hành thải độc từ 19 đến 21 giờ, tức thuộc giờ tuất. Tâm bảo có kinh liên quan đến cái giờ của đường kinh ấy, thì tôi đã nói những cái phần trước rồi, cái phần lịch sinh hoạt và chữa bệnh đã nói ở đây rồi. Thì các vị nhớ thì lục cái phần đó ra, ghi chép lại. Và tôi cũng đã từng đưa cái lịch đó vào rồi, thì cứ xem hết video rồi thế nào cũng tìm được mà. Tâm bảo liên quan mật thiết với tim và động mạch vành. Khi tắc nghẽn thường có các biểu hiện như sau: vùng tim đau, bồn chồn, tức ngực, sườn đau, tim đập hồi hộp, nói lảm nhảm, hôn mê, hồi hộp, sợ hãi, mất ngủ hay quên, mạch tinh thần rối loạn, hay cười nói nhảm, bực dọc, lòng bàn tay nóng, căng thẳng, khuỷu tay co cứng, nách sưng, bệnh nặng, ngực sườn đau tức nhói, chướng đầy, đánh trống ngực, mặt đỏ, hay cười, lòng buồn phiền, tim đau, giữa gan bàn tay nóng. Đấy, cái người đấy là cái người xem lại nhá, là động mạch vành đấy, chứ phải không đâu. Vì cái đường tâm bảo nó đi từ trên này, nó đi giữa cái cánh tay đụng tay của mình và đi ra đến ngón tay giữa luôn. Nên là nó cái đường ấy tắc là cái tay của mình nóng. Có những người tay ấm thì chữa được bệnh như người khác, khổ thế. Nhưng mà tay nóng lại là vấn đề động mạch vành. Nó còn xem các biểu hiện nữa, các vị phải xem, nghe thật kỹ video để các vị mới hiểu được ra cái bệnh của từng người một. Chứ nghe loáng thoáng, nghe theo kiểu cho vui, không lắng nghe, chỉ nghe không thôi, chả hiểu được, khó. Tạng phế, đông y cứ dùng từ phế hay còn chỉ là phổi, hệ thống hô hấp gọi là phế, có nghĩa là không riêng gì phổi. Hệ thống hô hấp, phế chủ thần, chủ khí. Khí bao gồm khí từ đồ ăn, thức uống, khí trời,
hội họp ở phế, gọi là tông khí. Khí dẫn đến âm huyết đi toàn thân, nuôi dưỡng cơ thể về hình thể và chức năng. Rối loạn dẫn đến ho, khó thở, suyễn, hen suyễn, tức ngực, mệt mỏi, thiếu hơi, đoạn khí. Đoạn khí là hơi thở ngắt đoạn, mà làm được tí cái là thở hổn hển, làm cái gì đi cầu thang cái là nó không dài hơi được, nhất là những người phế yếu không thể lặn được. Phế chủ túc giáng, thông thủy điều đạo, khí từ tông khí có nhiệm vụ phân bổ thủy dịch đi khắp nơi theo con đường kinh mạch tam tiêu xuống bàng quang. Nói cách khác là sau khi mà phế này nó sẽ mũi ra hít oxy vào thông qua thanh quản, khí quản nó xuống phổi, thì bắt đầu là phổi có trách nhiệm lọc lấy oxy để nạp vào máu, nạp vào thận, nạp vào máu, thì xong rồi đi theo máu đi nuôi khắp cơ thể, đưa cái oxy đi khắp cơ thể. Thì rối loạn dẫn đến tiểu lợi không thông, rối loạn dẫn đến bài tiết mồ hôi, phù thủng. Phế chủ mao bì, mao là lông tóc, bì là da. Phế mà kém thì da khô. Và phế lại là kim, thận là thủy, kim lại sinh thủy. Thận phế mà hư thì thận hư theo, mà thận mà hư thì chưa đến chợ hết tiền. Đấy, nó còn như thế đấy. Nên tôi nói là những người nào mà không bỏ được thuốc thì tốt nhất đừng sinh con. Sinh con ra thì cái hết lại có tội, cho tạo nghiệp chướng cho thế hệ sau. Bởi vì sinh ra cái đứa con nó ốm yếu, nó cuộc đời nó bất hạnh là có tội đấy, chứ không phải không đâu. Đến cái sướng lên là đẻ. Phế chủ mao bì, đóng mở lỗ chân lông. Nếu mà phế mà kém là suốt ngày đi dưỡng da, dưỡng tóc, tiền tấn không lại đưa độc tố trì, lại đưa chất bảo quản vào trong người, nhưng mà không biết đường chăm sóc đường phế kinh để phục hồi lại phế. Rối loạn dẫn đến khó thích nghi với thời tiết, dễ bị cảm, tự hán, da mồ hôi, da lông khô kém, có những người tay ướt rượt, mồ hôi ra. Thời tiết chưa thay đổi hắt hơi sổ mũi, nhất là những người như thế rất dễ bị cảm hàn. Đấy, do cái phế kém. Thế thì không đi phục hồi cái phế đi. Đấy, cứ đi tìm hết thuốc này thuốc kia tốt, phục hồi cái đường phế kinh, tự phế nó khỏe cái gì đâu. Phế khai khiếu ra mũi, rối loạn dẫn đến mũi khô, giảm khứu giác, nghẹt mũi, chảy nước. Phế chủ tàng phách với sự buồn giàu, buồn tổn thương đến phế, dáng vẻ ủ rũ. Cái người mà ngồi ở đâu cứ khép nép, cứ ủ rũ thế này, cứ buồn thiêu đi, người đó phế yếu. Cho nên đôi khi phải giao lưu, phải đi lại, phải nói năng, nói to, nói lớn, hát hò để cho phế nó khỏe lên. Đấy, nó còn thế nữa. Còn nhìn người nào cứ ủ rũ y rằng là phế yếu, ủ rũ mãi là kiểu gì phế yếu. Nên muốn phế khỏe thì thông đường phế kinh rất đơn giản. Đường phế kinh thì tự làm lấy cũng được, rất dễ. Dấu hiệu của tắc nghẽn này, nếu biết tắc nghẽn cái đường phế kinh này thì nhìn là những cái biểu hiện như sau này: là hố trên đòn đau này, đau kịch liệt hai tay này, bắt chéo, ôm ngực, mặt tối sầm, tim loạn lên, mặt trong chi trên đau, tức là mặt trong tay đau này, ngực phổi đầy tức, ho suyễn, khó thở, khát, tiểu gắt, tiểu vàng, ngực bồn chồn, gan bàn tay nóng. Nếu cảm thấy phong hàn thì có sốt, gai rét và hoặc có ra mồ hôi. Vai lưng đau, mồ hôi ra, dễ trúng phong, tiểu nhiều hay ngáp. Vai và lưng đau, lạnh, thiếu khí, không đủ hơi để thở, sốt lạnh, không mồ hôi, đau đầu, nghẹt mũi, ho, rêu lưỡi trắng nhạt, ho suyễn, không có sức, hơi thở ngắn, đờm màu xanh, đờm có mùi hôi, ra mồ hôi, chất lưỡi trắng nhạt, rêu lưỡi nhạt, mạch hư, ho khan, đờm ít mà dính, trong đờm có lẫn máu, miệng khô, họng rát, sốt về chiều, ra mồ hôi, ngực trướng,
ho khó thở, suyễn, đau vùng hõm trên xương đòn, bệnh nặng hen suyễn, đau ngực, thắt vùng ngực, thở ngắn, mắt lờ mờ. Nói chung là cái biểu hiện này, tất cả những cái này chỉ cần thông đường phế kinh là xong, không phải ý kiến gì nhiều, chả phải uống cái gì đâu, vì cái kiên trì. Tôi nhớ có lần tôi đi ngồi xe điều hòa từ trong Thanh Hóa ra Hà Nội, xong chuẩn bị mai là phải sáng ngày ra là 8 giờ đã phải giảng bài rồi, mà cuối cùng là mất giọng, họng thì đau rát, mà lúc 6 giờ là đã như thế thì nói không ra tiếng nữa. Thế mà tôi chả uống cái gì cả, tôi ngồi tôi cứ đường phế kinh tôi làm thôi. Nhưng mà tôi không làm bổ, tôi làm tả, làm ngược lại hướng đi của nó. Xong rồi uống, lấy nước mua cốc nước ấm, ngồi cứ ngụm một uống, xong đến giờ làm việc bình thường. Rất kỳ diệu, nói như thế, rất kỳ diệu luôn. Tiếp theo là phủ đại tràng, gồm có hồi trường, trực trường, đầu cuối trực tràng, gọi là giang môn, phách môn. Chức năng chính tế bí, biệt chấp, hấp thu nước, rồi tống cận bã ra bên ngoài, nó hấp thu nước, rồi sau đó nó tống cái cận bã ra ngoài, rối loạn dẫn đến tiêu chảy, táo bón, bí đại tiện. Cái này thì nó vận hành từ 5 đến 7 giờ, cho nên nếu mình làm được cái đường kinh này thì làm trước 5 giờ sáng là tốt nhất. Nếu không thể làm 4 giờ được thì ta nên làm 21 hoặc 22 giờ đi, để cho đến giờ đấy nó ra là vừa. Mà tôi thì tôi vẫn khuyên mọi người là trong những lịch sinh hoạt đó, thì cố gắng là dậy vào giờ dần, dậy vào 4 giờ, tập tành xong uống ngụm cốc nước ấm đi, xong đi vệ sinh vào từ 5 đến 7 giờ, chính là cái giờ vận hành thải độc của đại tràng kinh này, nó rất là tốt. Như nhiều người là cứ ngồi cái vặn vẹo về mặt sức khỏe. Tôi hỏi bảo thế bác dậy mấy giờ? Tối thì cứ 7 giờ tôi dậy, bảo thôi bác đừng nói chuyện về sức khỏe này, nói thật là như thế. Cái người mà dậy sau 6 giờ thì đừng nói chuyện về sức khỏe, chả hiểu gì về sức khỏe, mà không có ý thức về sức khỏe của bản thân ông luôn đấy, chỉ biết không vậy. Cái giờ vận hành thải độc anh vẫn đang ngủ, mà anh cứ nói sức khỏe bênh vách, anh chỉ nói người ta chứ bản thân anh có gương mẫu đâu, đúng không? Đấy. Thì cái giờ cái đường phế kinh nó tắc thì nó có triệu chứng như là tắc nghẽn này, cổ sưng này, răng hàm dưới đau này, vai đau này, cẳng tay đau này, ngón tay trỏ cứng này. Nếu tà khí ở kinh thịnh thì có thể sưng đau này. Nếu kinh khí suy thì sợ lạnh ở nơi đường kinh đi qua này, mắt vàng, miệng khô, họng đau, chảy máu, mũi, bụng đau, bụng sôi. Nếu hàn thì tiêu chảy, nếu nhiệt thì phân nhão, dính hoặc táo bón. Tà khí thịnh thì sinh ra sốt cao, có thể phát cuồng, dễ bị nhiệt, sưng phù thủng, dễ bị hàn và run rẩy. Bụng đau, ruột sôi, đại tiện lỏng, tiểu lưỡi trắng, mạch kết, bụng đầy, bụng đau, táo bón, xích bạch, lị. Tức là lúc đi ngoài ấy, nó cứ ra cái loại nhầy màu trắng, trường ung, rêu lưỡi vàng, khô, mạch xác thực, tiêu chảy, lâu ngày không cầm, thoáng rang, bụng lạnh, cơ thể tê, sắc mặt không tươi, lưỡi trắng, rêu lưỡi mỏng, tế nhược, bụng đau, không thích ấn, táo bón, lị, rêu lưỡi bẹo. Đấy, tất cả những cái đấy vấn đề đại tràng, ta cứ thông cái đường đại tràng kinh ra là xong. Đấy. Còn tiểu trường thì ruột là ruột non, phía trên giáp với u lan môn, thông với vị, tức là thông với dạ dày. Dưới giáp với hạ môn, thông với đại tràng, chức năng phân biệt thanh trọc, hấp thu đấy, rối loạn dẫn đến nước tiểu đục, tiêu đỏ. Thì nếu như cái đường kinh này nó tắc, đường tiểu tràng kinh này nó tắc, thì chức năng chính của nó là hấp thu chất dinh dưỡng mà. Cho nên khi đường kinh này tắc nghẽn thì có những biểu hiện như là điếc này,
mắt vàng này, hàm sưng này, họng đau này, bởi vì là cái điểm cuối cùng của nó là cái huyệt thính cung này. Đấy. Nó đi từ thính cung rồi quyền liêu rồi nó đi dọc theo tay, nó đi ra đến ngón đệm nhẫn. Đấy. Sơ đồ nó có trong video rồi, cũng không cần phải có giới thiệu về cái đường đi của nó ở đây thì các vị cũng không thấy hình dung được, mà cứ xem trong video thì có trong video rồi. Mắt vàng, bờ vai mặt cánh tay sẽ đau này, cổ gáy cứng này, bụng đau dưới trướng này, cái đường tiểu trường nó đi qua cổ nên cổ cứng cũng là một phần là cái này đấy. Đau lan thắt lưng này, đau dẫn xuống tinh hoàn này, ỉa lỏng này, hoặc đau bụng này, ỉa táo này, ỉa khó này, biểu hiện đau vùng gáy này, má này, mắt này, họng, não này, sốt này. Đấy, những cái biểu hiện đấy là biểu hiện của cái đường tiểu tràng kinh tắc đấy. Thì cứ lần theo cái đường trường kinh đến đây, sơ đồ của nó đây, nó đi từ ngón út rồi nó đi vào đến cổ tay. Rồi phú vị hay còn gọi là dạ dày, lục phú ngũ tạng, thì dạ dày chính là một phú. Ngũ tạng thì nó có 5 tạng đấy, tạng thận này, tạng gan này, tạng tim này, tạng tỳ này, gì lá lách này, tạng phế là phổi này. Còn lục phú thì trong đó dạ dày nó cũng chính là phú. Thì vị là ở dưới cách mô, trên tiếp với thực quản, dưới thông với tiểu trường. Tức là trên thông với thực quản, ở bên trên này là ăn vào qua thực quản, còn tiểu trường là giáp với ruột non. Nên thức ăn vào dạ dày của ta thì sẽ ngấm vào cái dịch tiêu hóa là cái dung dịch axit HCl, xong rồi dạ dày nó co bóp, nó nghiền, nó thành cái cháo nhũ chấp, sau đó ruột non hấp thu, nó là như vậy. Miệng trên gọi là bí môn, miệng dưới gọi là u môn, có công năng thu nhận và tiêu hóa cơm nước, thức ăn. Rối loạn dẫn đến bụng chướng đau, chướng đầy, tiêu hóa không tốt, đói không muốn ăn, nôn mửa, nuốt chua, hoặc tiêu cơm mau, nhanh đói. Thế thì ở đây ấy, tôi đưa cái hình này vào bởi vì các vị hiểu là ở đây có một cái vấn đề rất nghiêm trọng. Các vị có thể ăn uống điều độ đúng giờ, các vị rất cẩn thận khắt khe cái dạ dày của mình, nhưng nếu các vị bị cái vi khuẩn HP này, bị cái vi khuẩn HP này thì không bao giờ dạ dày các vị tốt được. Mà Việt Nam chúng ta có tới 65-70% người dân bị nhiễm vi khuẩn này, rất nguy hiểm. Qua cái con đường là thổi canh thổi cơm cho con cháu, nhai cơm, hôn môi, nguy hiểm như thế. Cho nên cái phần mà độc tố đối với trẻ em thì tôi đã nài nỉ, tôi đã năn nỉ, tôi đã nhắc rất nhiều cái việc cho các cháu ăn. Thì tôi mong rằng các ông, các bà, các cha, các mẹ cố gắng ý thức đừng làm khổ cái đời sau bằng những cái cử chỉ mang tính chất nói là thân thiện, thương yêu, nhưng thương yêu không đúng. Có nhiều người môi đỏ chót ra tàn son không đã hôn các cháu vô môi của nó, đúng là tôi nói không hiểu gì, tàn ác. Cố gắng đừng để nó lây cái này vào. Những người nào mà hay nôn khan ấy thì chú ý đi kiểm tra cái HP này ngay đi, thấy không đâu. Hay nôn khan ấy, đừng có để lây cho cái thế hệ sau, quả báo đấy, đùa. Nó bảo tôi cả đời chỉ đi cho không đi nhận, tôi tốt lắm mà tại sao tôi cứ bị quả báo. Nó là như vậy. Thì nếu cái đường kinh này mà tắc ấy, thì dấu hiệu của nó sẽ dẫn đến là, còn cái đường kinh này vận hành thái độc từ 7 đến 9 giờ, tức là giờ thìn, người ta có thể làm sao trước 7 giờ đấy, tốt nhất. Kinh tức dương minh vị liên quan trực tiếp với dạ dày. Triệu chứng tắc nghẽn đường kinh này thường có các triệu chứng: mũi chảy máu cam, mũi chảy máu, miệng mọc mụn, họng đau, miệng môi mọc mụn, họng đau, cổ sưng, miệng méo, ngực đau, chân sưng đau hoặc teo lạnh. Nếu tà khí thịnh thì sốt cao, ra mồ hôi, có thể phát cuồng vì nhiệt. Ăn nhiều, tiểu vàng, bồn chồn, có thể phát cuồng. Nếu vị hàn vị, bụng đầy, phía trước có thể bị nhiệt, mau đói, nước tiểu vàng.
Phía trước cơ thể bị hàn, run, bụng đầy chướng, dạ dày đau, thích ấm, không thích ấn vào, nôn mửa, nấc, lưỡi trắng trơn, dạ dày đau nóng, nuốt chua, ở hôi, mau đói, khát, thích uống nước lạnh, miệng hôi, níu răng sưng, tức là lợi sưng, lưỡi hồng, rêu lưỡi vàng. Đấy, các cái dấu hiệu đấy là về dạ dày. Và cứ thông cái đường vị kinh ra, kiên trì thông ra. Ok. Và tiếp theo là phủ bàng quang. Thì các vị nên nhớ rằng là cái phủ bàng quang thì nó đơn giản, nhưng mà làm cái đường bàng quang kinh thì nó lại khác. Bàng quang kinh là một cái đường thông với tất cả các cơ quan lục phủ ngũ tạng. Nó chạy từ hốc mắt chạy qua đỉnh đầu, chạy xuống lưng, chia làm 4 đường, dậy dọc cho bụng chân, xuống ngón chân út. Có thể nói thông được cái đường này. Những người cảm mà thông cái đường này xong cho nằm lên lá ngải cứu với lá cúc tần với lá tre các thứ giải cảm thì vô cùng tốt. Tôi đã gặp trường hợp vợ tôi bị cảm, tôi làm có một lần cho nằm lên lá một cái là sau đó mấy tiếng đồng hồ đòi ăn và đến mai khỏi luôn, không còn có triệu chứng gì luôn, tốt lắm. Bàng quang là nơi chứa nước tiểu, nên chứa thải nước tiểu, rối loạn dẫn đến không tiểu được hoặc bí tiểu, tiểu không cầm được. Thì đây là nói về phủ bàng quang. Còn đường bàng quang kinh thì nó có trong sơ đồ, cách dây ấn các thứ, thì đây đường bàng quang kinh này. Gì này? Phủ đỡm hay còn gọi là mật, vừa được xếp vào lục phủ, vừa được xếp vào phủ kỳ hằng. Đỡm giả trung tinh chi phủ, phủ đỡm tàng trữ, đỡm chấp do gan lọc, rối loạn dẫn đến đau bụng, chậm tiêu, vàng da đắng miệng. Phủ đỡm giả trung tinh chi phủ, đó là cái khi mà gan nó sản xuất ra dịch thì đưa vào ống mật cô lại, bắt đầu mới phân bổ đi các nơi. Nên nói nôm na là như vậy. Thì nếu như cái này mà thiếu thì dẫn đến là vàng da đắng miệng. Đỡm giả trung chính chi quan, quyết đoán xuất yên, rối loạn dẫn đến bị kích thích từ bên ngoài, tinh thần thất thường, mất ngủ hay sợ sệt, trong lòng nôn nớp. Những cái người mà 23 giờ đến 1 giờ mà vẫn cứ cái điện thoại thì cái người đó là tính tình rất là thất thường. Vừa nãy nó nói như vậy, bây giờ nó lại khác. Những người đấy đừng có nghe nó hứa, nó không có giữ được lời hứa đâu, mà rất dễ cùn. Có những cái thời gian tôi nhớ là có mấy vụ liền, người nhà cứ chém nhau, chém đến mấy chục nhát liền, xong lại ân hận. Đỡm chủ quyết đoán mà, chức năng này kéo nó dễ điên dễ ngộ lắm. Đỡm kinh có liên quan trực tiếp đến mật, vừa giả trung tinh chi phủ. Phủ đỡm này rối loạn dẫn đến đau bụng, chậm tiêu, vàng da đắng miệng. Đỡm giả trung tinh xuất chi quan, quyết đoán xuất yên, rối loạn dẫn đến cái phía bên ngoài. Đấy là như vậy. Phủ tam tiêu, cái đường tam tiêu kinh là giống như bộ công thương, đồn đốc tất cả các đường kinh khác hoạt động. Cho nên làm gì làm đừng bỏ qua đường tam tiêu kinh này. Nó là con đường phân bổ khí huyết tân dịch trong cơ thể con người, thượng tiêu từ bí môn đến lưỡi, thu nạp chất ăn uống để không nôn ra, ôn dưỡng cơ nhục các khớp, bảo vệ bên ngoài. Rối loạn dẫn đến khó thở, ói mửa, dễ cảm, sợ gió, sợ lạnh, da lông kém tươi nhuận. Trung tiêu từ bí môn đến u môn, chuyển hóa thủy cốc thành ra khí huyết tân dịch. Rối loạn dẫn đến chậm tiêu, đẩy bụng, chướng hơi. Hạ tiêu, bài tiết cặn bã ra ngoài. Rối loạn dẫn đến rối loạn tiểu tiện, bí tiểu tiện. Đấy, các vị thấy cái đường này nó liên quan đến nhiều đường lắm. Nếu cái đường tam tiêu này mà nó có vấn đề, cái đường này thì nó vận hành từ 21 đến 23 giờ thì các vị cố gắng làm 21 giờ, cùng lắm 22 giờ là kết thúc. Đừng để cuối giờ làm, đừng để cuối giờ hợi làm, mà nên làm giờ tuất hoặc là đầu giờ hợi thôi. Thiếu thủ tam tiêu
chuyên đảm nhiệm cân bằng nội tiết và thúc đẩy quá trình trao đổi chất. Cho nên là nếu mà các vị mà phụ nữ sau sinh mà bị rối loạn nội tiết, và các vị làm thận tỳ gan rồi mà các vị không làm cái đường tam tiêu này không có thua đâu. Cho nên trong cái phác đồ người ta nhất định phải có cái tam tiêu này vào. Cân bằng quá trình đau bàn tay, thì các vị muốn lên được cái phác đồ kinh lạc cho họ chuẩn ấy, thì các vị phải thuộc hết tất cả các cái này. Thì cái này là tôi, những cái lớp học là tôi đưa hết tài liệu vào trong nhóm để cho các vị học thuộc lòng đi ấy, chứ phải không đâu. Cân bằng nội tiết và thúc đẩy quá trình trao đổi chất, đau bàn tay, cánh tay sưng, đau họng, điếc, đau mắt, sốt rét, ngón tay khó cùi duỗi, mắt có màng, đau đầu, sốt không ra mồ hôi, đau sưng cổ tay, giải nhiệt ngoại cảm, tràng nhạc, tay vai ê nhức, sưng đau bên cạnh cổ, đột nhiên khản tiếng, toàn thân đau nhói vùng tim, đau sườn, sốt không có mồ hôi, đầu váng mắt hoa sau khi đẻ, táo bón. Đây nó liên quan tam tiêu thế đấy chứ không phải không đâu, rất nhiều vấn đề. Các phú kỳ hằng bao gồm não tủy, cốt đỡm, tử cung. Thôi được rồi, kinh lạc đến đây thôi. Còn đến sau ta sẽ giới thiệu về các cái liệu trình về u vú, rồi các liệu trình về phục hồi mãn dục nam. Thì sau khi xem thì các bác anh chị còn những cái gì mà chưa hiểu như cái này ấy, thì cũng cứ nhắn tin cho tôi. Nhắn tin vào. Có thể là nếu mà chưa có đấy thì cứ nhắn tin vào bình luận, thì tôi sẽ trao đổi. Tôi sẽ ghi số điện thoại vào bình luận, xong đó tôi sẽ trao đổi. Tôi sẽ lấy số điện thoại tôi trao đổi. Có thể nếu có thời gian rỗi thì tôi gọi, còn không thì lúc khác tôi đấy. Thế còn thực ra thì nói về chữa bệnh về đường kinh này nó công phu lắm, ai mà không chịu khó không theo được đâu. Cho nên là nó rất là công phu, muốn không dùng thuốc được thì nó rất là vất vả. Thì mong rằng cô bác anh chị vì bản thân mình, vì sức khỏe những người xung quanh, ta cố gắng chịu khó để chúng ta khỏi khó chịu. Đấy. Chúc cô bác anh chị